Xin chào mọi người đến với bếp nhà Dậu. Hôm nay mình xin chia sẻ món pizza xúc xích rất dễ làm và nguyên liệu dễ tìm mua, có bán đại trà ở các siêu thị. Đầu tiên là trộn đều 140g nước, 2g men nở và 4g đường. Tiếp theo là lượt qua rây 100g bột mì số 8 và 150g bột mì số 13. Sau đó cho vào hỗn hợp bột đã rây 4g muối, 10g dầu ô liu. Dùng dầu ăn thường vẫn được nha mọi người. Rồi cho luôn hỗn hợp men nở lúc đầu vào. Trộn đều tất cả, sau đó thoa bột mì khô vào tay để chống dính và nhồi hỗn hợp bột bánh liên tục 15 phút đến khi hỗn hợp bột dẻo và mịn màng là được. Sau khi bột đã rạc, mọi người vo bột thành khối tròn và ủ trong thau hoặc tô lớn trong 60 phút để bột nở nhé. Tốt nhất nên bôi một ít dầu lên đáy thau để chống bột dính vào thau sau khi ủ. Trong thời gian chờ bột nghỉ, mình sẽ làm sốt cà chua nha mọi người. Cắt hình chữ thập lên phần đầu quả cà chua rồi luộc với nước sôi 30 giây sẽ lột được phần vỏ cà chua rất dễ dàng. Phần hạt cà chua là phần chua nhất quả cà chua nên mình sẽ bỏ đi nhé. Sẵn thớt mình sẽ băm nhỏ khoảng 50g hành tây, rồi sau đó xay nhuyễn hoặc bằm nhuyễn phần thịt cà chua vừa rồi luôn nha. Tiếp đó là xào 20g tỏi bằm, 50g hành tây bằm, rồi cho 20g tương cà và phần cà chua đã xay lúc nãy vào luôn nhé. Phần gia vị mình sẽ nêm 2g muối khoảng 1/2 muỗng cà phê, 10g đường khoảng 2 muỗng cà phê và 2g lá oregano khô khoảng 1 muỗng cà phê. Phần sốt cần nấu hơi sệt lại và làm nguội để tránh làm ướt đế bánh trong quá trình làm. Bột sau khi ủ 60 phút sẽ nở gấp đôi như thế này. Mọi người làm khô tay và thoa bột khô lên tay sau đó xẻ bánh như mình nhé. Dùng các ngón tay ấn đều từ trung tâm đế bánh ra rìa để bánh giãn từ từ ra. Cứ làm như vậy đến khi đế bánh mỏng tầm 1cm là được rồi đó. Nhớ chừa phần viền bánh khoảng 1,5 đến 2cm nhé. Tiếp theo là cho bột lên khay nướng rồi cho đế bánh lên, quét đều sốt cà chua lên, chừa phần viền ra. Và cho 150g phô mai mozzarella đều lên mặt bánh cũng chừa phần viền ra luôn nhé. Sau đó là xúc xích cắt lát, trái ô liu ngâm, bắp Mỹ hạt. Mọi người có thể thay thế bằng những loại rau củ khác nhưng tránh những loại ra nước nhiều nhé. Nướng bánh ở nhiệt độ 200 độ C trong thời gian 14 phút, tùy vào lò nướng, có thể lâu hơn hoặc nhanh hơn. Mọi người nhớ canh nhé, để bánh vàng và phần phô mai tan chảy, cháy xém nhẹ là được rồi đó. Cảm ơn mọi người đã xem, nếu thấy hay nhớ bấm đăng ký kênh để mình có động lực ra nhiều video hay hơn nữa nhé mọi người.